bạn sẽ gặp phải một cú sốc trong cái chuyện tình cảm. Một cái hình tam giác rất nhỏ trên đường sinh đạo và có một cái dấu hiệu bị cắt ngang qua bởi một cái đường ảnh hưởng. Thường Quang xin chào tất cả mọi người đã trở lại kênh của mình. Thì hôm nay mình lại tiếp tục xem chỉ tay cho một bạn nữ. Bạn này sinh năm 1999. Bạn tên là Nhung. Thì bạn cũng có một cái ngoại hình rất là xinh đẹp và rất là ưa nhìn. Điều thứ hai nữa là bạn đã để lại số điện thoại và theo dõi kênh của mình cũng từ những video gần như là đầu tiên. Thì hôm nay bạn được hữu duyên và mình xem cho bạn. Bạn có cung cấp cho mình ngày sinh, tình trạng hôn nhân là vẫn còn độc thân. Và bạn mong muốn là mình sẽ giải đáp thắc mắc cho bạn ấy. Con đường kinh doanh, công ăn việc làm, đường sự nghiệp sẽ như thế nào trong tương lai. Thì mình cũng đã trả lời vắn tắt cho bạn hiểu. Tuy nhiên, hôm nay mình sẽ hữu duyên và làm clip để gửi cho bạn. Rồi, sau đây mình và mọi người sẽ cùng luận giải bàn tay này nhé. Trước hết, chúng ta có thể thấy rất là rõ đây là một bàn tay rất là đẹp. Chưa cần nhìn vào chỉ tay thì chúng ta đã có một cái cảm giác thật là êm ái và rất là dễ chịu. Thì đây, khi mà bàn tay này á cho chúng ta một cái cảm giác nó tương đối là cân đối. Từ những ngón tay thẳng, rất là thẳng, cho đến lòng bàn tay đầy đặn ở các gò, nhất là gò mộc tinh, gò kim tinh và gò thái âm. Đặc biệt ở gò thái dương và gò thủy tinh cũng là có một số điểm rất là trội ha. Rồi, còn nữa là chúng ta sẽ thấy được ngón trỏ nè là ngón to nhất trong 4 ngón ở đây. Và ngón cái cũng là một ngón khá cứng cáp và thẳng, có chiều dài đạt tiêu chuẩn tại vị trí này. Vị trí này đây. Thì ngón cái của một người có chiều dài như vậy nè, đạt tiêu chuẩn nè. Rồi sau đây mình sẽ vẽ lại cái chỗ này ha. Thì cái việc mà ngón cái á, to, khỏe và nó phình ra như thế này nè, thì cũng cho thấy á, đây là một người có khả năng đương đầu với công việc và có trách nhiệm với công việc được giao. Và bằng mọi giá bạn sẽ hoàn thành những cái trách nhiệm của mình. Đồng thời ngay tại ngón cái cũng có những cái dấu hiệu cho thấy người này có xuất thân từ một gia đình gia giáo và có điều kiện tương đối ổn định, nhất là về điều kiện kinh tế ha. Đây nè, các bạn có thấy những cái đường mắt xích như vậy. Đó. Rồi, thì khi mà ngón cái cứng cáp và đầy đặn như thế này á, còn có thể hiểu là người này có được sự gia hộ của ông bà, tổ tiên. Và thậm chí khi mà đi làm việc á, thì người này sẽ có thể đảm đương những cái chức vụ và có thể chịu áp lực. Đồng thời người này cũng là một người có hoài bão lớn lao, dám đương đầu với nhiều thử thách trong gai. Đây là một mẫu bàn tay của người có thể làm chủ được. Thì có thể thôi nha, tại vì mình còn phải xem xét thêm những cái đường chỉ tay và những ngón tay khác nữa ha bạn ha. Rồi,
thì quay trở lại cái việc mà mình có vẽ ngón trỏ ở đây nè. Chiều dài ngón trỏ cũng đạt tiêu chuẩn là đến 1/2 của ngón giữa. Và ở đây các bạn có thấy không? Ngón trỏ rất là đẹp, có độ căng dày và đốt thứ ba của ngón trỏ cũng rất là to. Thì ý nghĩa của đốt thứ ba to sẽ cho thấy người này rất là thực tế. Từ cái điều thực tế này á thì cho thấy rằng người này có thể là một người rất là đa nghi và ít có tin vào những lời người khác nói. Họ rất là cương trực và thẳng tính, thậm chí đôi khi họ luôn luôn cho mình là đúng. Do đó, chúng ta sẽ phải kết hợp với đường trí đạo và đường tâm đạo để có thể là nói về cái đường công danh sự nghiệp của người này. Bởi vì bản tính của người này thực sự nếu nói dùng một từ dễ hiểu á, thì rất là cứng đầu. Tuy nhiên, cái việc cứng đầu của người này á, nó có tốt và có xấu. Nếu là tốt thì nhất là trong sự nghiệp công ăn việc làm thì rất là tốt, bởi vì sự kết hợp giữa gò một tinh nè, ngón cái nè, cộng với đường trí đạo như vậy, đây là một đường trí đạo rất dài, thẳng và không có độ cong nha. Xin lỗi tại vì mình vẽ nó hơi ngoằn ngoèo, nhưng mà đây là một đường trí đạo rất đẹp, không có độ cong và uốn lượn đâu, rất là đẹp, chứng tỏ đây là một người sẽ có một cái đường kinh doanh hoặc là một cái đường sự nghiệp rất là tốt. Đây mình sẽ vẽ lại nha, mình sẽ vẽ lại cái đường trí đạo này nha, tại vì mình phải vẽ thẳng, nếu không thôi mấy bạn sẽ hiểu lầm. Xin lỗi các bạn nha. Thì mình đang nói về bàn tay này thì trời lại đang mưa. Đây là cái cơn mưa của ngày 10 tháng 2 vào buổi chiều khoảng 3 giờ rưỡi. Thực sự nó là một cơn mưa không tốt và nó ảnh hưởng rất là nhiều đến bà con đang kinh doanh buôn bán tại chợ hoa. Rồi, thì giờ chúng ta cũng thấy rất rõ ở đây á, đường trí đạo của người này bắt nguồn từ mép bàn tay. Và ngay tại góc ở đây nó có xuất hiện hai cái đường vân đi lên như vậy. Đấy. Rồi, thì phía dưới á, thì nó có những cái đường đi xuống. Đây, nhưng mà nó rất là mờ nha các bạn. Nó rất là mờ. Do đó, điều này sẽ cho thấy là người này có điều kiện khi mà đến với cuộc đời này. Thì cái dấu hiệu này sẽ cho thấy là cái thời điểm mà bạn đi học á, bạn rất là cá tính và thường rất là một cô gái rất là thích tìm hiểu và năng động. Do đó, ít khi nào tuân theo những cái quy định tại nhà trường hoặc là những cái quy định mà có sẵn đặt ra tại nơi làm việc. Ngoài ra, cái dấu hiệu này sẽ cho thấy là trong cái chuyện thời niên thiếu á, thì người này gặp rất là nhiều điều may mắn. Đồng thời trong đó nó có hai cái vân đi xuống như thế này sẽ cho thấy đây là người có dấu hiệu buồn bực và không thuận lợi trong cái việc học của mình. Thì có thể cái điều đó sẽ thể hiện ở trong cái đường sinh đạo này. Đây.
thời điểm mà trước 30 tuổi á, không, thời điểm mà trước 25 tuổi á, thì bạn không có phải là một người có sức khỏe tốt đâu. Bởi vì đường sinh đạo của bạn á, có rất là nhiều những cái đường ảnh hưởng cắt ngang qua. Thì đường sinh đạo ở đây như thế nào mình sẽ diễn giải ra ha. Mình sẽ sử dụng cái màu xanh lá dành cho đường sinh đạo. Đây, nó bắt nguồn cùng với đường trí đạo, và tới cái thời điểm này là khoảng tầm 18 đôi mươi, khoảng tầm 18 đôi mươi thì có một cái đường ảnh hưởng màu đen cắt ngang qua như thế này. Đó. Rồi sau đó mình đường sinh đạo tiếp tục chạy tới đây, rồi lại bị cắt bởi cái đường ảnh hưởng nữa ha, đường ảnh hưởng này. Rồi đường sinh đạo lại tiếp tục chạy tới đây, đường sinh đạo tiếp tục chạy tới đây và lại bị cắt nữa nha. Hay bị cắt rất là nhiều lần, cho đến thời điểm năm nay là bạn tầm 22 tuổi thì bạn lại gặp một cái cú sốc trong cái vấn đề về sức khỏe. Thậm chí sắp tới đây cũng tầm khoảng tuổi này thì bạn sẽ gặp một cái vấn đề rất là lớn trong chuyện tình cảm. Thì mình thấy nó xuất hiện cái vân đảo này nè. Đó. Thì cái vân đảo này á, nó tầm khoảng chừng 20 cho đến 25 tuổi. Bạn thấy có rõ không à? Đó. Thì cái này một lát nữa mình sẽ nói sau. Vấn đề bây giờ mình sẽ tiếp tục vẽ đường sinh đạo ha. Rồi, bạn có một đường sinh đạo tương đối dài và rất là lý tưởng nha. Rồi. Tới đây. Và bạn có một cái phân nhánh này, nó giống y như là phân nhánh của đuôi cá vậy đó. Rồi, thì trên đường sinh đạo này mình thấy nó rất là có nhiều đường nỗ lực. Đường nỗ lực nha bạn. Đây, đường này và các cái đường như thế này. Đó. Đặc biệt hai cái đường màu vàng này nè, nó sẽ cho thấy là bạn là một người rất là khao khát đi nước ngoài và rất là khao khát có những cái chuyến đi xa, chuyến đi dài để mà thay đổi công việc, thay đổi bản thân và có một cái sự nghiệp trong tương lai. Còn những cái đường chỉ vàng màu vàng còn lại này nè, nó là những cái dấu hiệu cho thấy bạn sẽ có những cái tài lộc đến thật là bất ngờ. Thì liên quan đến tài lộc á, thì mình sẽ xem về cái gò kim tinh. Đây, gò kim tinh ha. Đây, thì gò kim tinh của bạn á, mình thấy nó cũng khá đầy đặn á, nhưng mà nó rất là nhiều vân cắt phá như vậy. Đây, nó rất là nhiều vân ngang nè, nó rất là nhiều vân ngang. Đó, nó rất là nhiều vân ngang nha. Và cũng may là vào một cái trong những cái trường hợp xấu nhất á, thì bạn lại có những cái vân âm đức này che lại. Do đó những cái vân ảnh hưởng này nè, nó không ảnh hưởng và nó không gây tác động nó không gây tác động nó không gây ra những cái hậu quả cực kỳ nặng nề để mà nó ảnh hưởng đến sự nghiệp và công ăn việc làm của bạn ha. Đây, bạn có những cái vân âm đức rất là tuyệt vời. Thì những ý nghĩa của những vân âm đức này mình sẽ đính kèm trên cái thẻ ở trên đầu clip.
khi bạn muốn xem, bạn sẽ có thể click vào đó và xem lại ha. Tóm lại, khi những người nào có những cái vương âm đức màu trắng này nè, nó sẽ giúp cho chúng ta vượt qua rất là nhiều cái tai nạn, và thậm chí trải qua những cái cuộc thập tử nhất sinh thì mình vẫn có thể thoát được. Và riêng bàn tay này á, những cái vương âm đức và những cái đường ảnh hưởng đan xen như vậy tạo thành những cái lưới, thì ý nghĩa của lưới này chính là cho thấy bạn có những cái tài sản rất là lớn từ gia đình, và nhất là liên quan đến bất động sản. Tuy nhiên, những cái bất động sản này á, có thể sẽ không giữ được bạn nha, mà nó giống như là mua đi bán lại, nhưng cuối cùng bạn sẽ từ từ mất đi những cái khoản lợi nhuận đó, thậm chí giá gốc của nó bạn có thể không lấy được luôn. Vấn đề ở chỗ này, mình sẽ cho bạn thấy những cái chỉ mà bạn sẽ mất rất là nhiều tiền vào cái thời điểm hậu vận. Mất rất là nhiều tiền nha. Đây, cái đường màu đỏ, mình sẽ đường hồng đi. Đây, mình sẽ tắt hết nha. Mình sẽ tắt tới đó. Rồi. Thì những cái đường chỉ mà màu vàng hồi nãy mình vẽ thì nó là cho thấy có tiền. Riêng những đường chỉ màu hồng này mình vẽ tức là mình sẽ bị mất tiền, và mất rất là nhiều tiền. Đây là thời điểm sau 37 tuổi. Tại vì thời điểm năm 36 cho đến 37 tuổi á, bạn sẽ có một cái khoản tiền rất là lớn. Đây nó thể hiện ở chỗ này nè ha. Đây là những cái đùm vàng này cho thấy chỉ tài nha. Rồi, riêng thời điểm năm sau 37 tuổi bạn sẽ mất rất là nhiều tiền. Mình sẽ tô màu hồng. Đây, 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 đây và đây. Đó, thậm chí ở đây mình còn thấy bạn xuất hiện một cái hình tam giác như thế này. Một cái hình tam giác rất nhỏ trên đường sinh đạo, và có một cái dấu hiệu bị cắt ngang qua bởi một cái đường ảnh hưởng. Đó. Đây chính là cho thấy là từ cái độ tuổi 37 cho đến 40 tuổi á, bạn rất là lo âu về vấn đề tiền bạc, công ăn việc làm, từ đó ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của mình. Và đến tầm khoảng ngoài 40 cho đến 45 tuổi thì bạn sẽ gặp một cái sự cố về sức khỏe ha. Đó là một cái hình tam giác màu xanh lá này, nó rất là nhỏ. Nếu mà không để ý chúng ta sẽ không thấy. Tuy nhiên, sau cái thời điểm năm 45 tuổi cho đến năm 60 tuổi thì bạn sẽ vững ổn, và cái cuộc sống của bạn nó có thể trở lại quỹ đạo. Đây, bởi vì bạn có một cái đuôi cá ngay tại đường sinh đạo như vậy ha bạn ha. Đây là một cái lời khuyên cho bạn, nếu như trong việc làm ăn kinh doanh từ sau độ tuổi 37 á, thì bạn nên lưu ý và cẩn trọng. Thời điểm này là thời điểm bạn sẽ làm ăn lớn, và bạn cũng có thu lại được những cái tài sản rất là lớn. Đây nè, trước khi bạn đó, cái đường màu vàng này nè, nó rất là dài, tức là sau khi bạn bỏ một cái số tiền rất là lớn ra, bạn lo âu suy tư, thì sau đó bạn mới lấy được một cái khoản tiền, nhưng nó cũng chỉ bù lại một phần đối với những gì bạn đã mất mà thôi. Do đó cái việc sinh bệnh là chuyện bình thường. Tiếp theo chúng ta sẽ coi về đường định mệnh nha. Nhìn chung á, cô gái này có đường định mệnh rất là đẹp. Thậm chí cô còn có một cái đường thủy tinh cũng khá là dài và thẳng. Thì mình sẽ giải thích ý nghĩa của đường định mệnh là như thế nào. Sau đây mình sẽ vẽ đường định mệnh và đường thủy tinh nha các bạn. Rồi, mình sẽ vẽ đường định mệnh đi từ đây nè.
đường định mệnh đi từ đây nè. Không có uốn lượn nha các bạn, tại mình vẽ hơi tay mình vẽ nó hơi rung. Đây nó là một đường khá thẳng lên đây luôn. Và sau khi gần như chạm vào đường tâm đạo thì nó bị đứt khúc, và lên đây thì có sự thay đổi nè. Có sự thay đổi 1 lần, 2 lần, 3 lần và lần cuối là lần thứ 4. Thì trước khi thay đổi lần thứ 4 á, có một cái đường màu đen cắt ngang qua. Đây là một cái đường không tốt và nó ảnh hưởng xấu đến sự nghiệp của cô này. Đây chính là cái đường này ảnh hưởng đến đường định mệnh. Và bên gò Thái Dương cũng có một đường đi ngang như vậy. Và trước khi chạm vào ngón Thái Dương thì có cái đường như vậy. Đây, hai cái đường đen này và cái đường đen một thứ 3 này nó ảnh hưởng rất xấu đến đường công danh sự nghiệp của cô gái này nha. Thì đường định mệnh màu xanh này ở thời điểm đầu á, nó có một cái vân như thế này nè. Thì cho thấy là cộng với lại cái vân màu vàng lúc nãy chúng ta có thể thấy ở đây nè. Có hai cái vân màu vàng chỗ này nè. Đó. Thì có thể thấy được rằng người này là người kiếm được ra đồng tiền rất là sớm. Vào ở độ tuổi dưới 25 là cô này có thể kiếm được tiền rồi. Đó. Và ngay tại cái thời điểm như vậy nè, nó có một cái đường bị cắt ngang qua. Đây chính là đường sự nghiệp của cô gái này có một cái sự thay đổi rất là lớn trong đường sự nghiệp, công ăn việc làm. Mặc dù cô kiếm tiền rất là sớm, nhưng sau đó cô sẽ có thể cô có dấu hiệu là sẽ bị mất tiền và phải lo âu suy nghĩ rất nhiều. Bởi vì ở trên đường tâm đạo của cô cũng sẽ thể hiện cái điều này. Đây. Đó. Và những cái chỉ đi xuống như vậy nè. Ha. Đường tâm đạo bị ảnh hưởng rất nhiều nha các bạn. Đó. Rồi sau đó thì cô gặp phải một cái vân đảo lớn nữa. Thì tầm khoảng 25 cho đến 30 tuổi đó thì cô sẽ gặp vấn đề này. Đây, cái đường màu đen chỗ này nữa nè. Hồi nãy mình có vẽ rồi. Bây giờ mình sẽ vẽ lại cho bạn thấy ha. Đó. Thì mặc dù đường sự nghiệp của cô, mặc dù đường sinh đạo của cô có rất là nhiều tiểu nhân và những cái chướng ngại vây quanh, sự nghiệp ảnh hưởng rất nhiều, nhưng cô có một cái khả năng kiếm tiền bằng lời ăn tiếng nói bởi cái đường thủy tinh này nè. Đó. Nó là đường đôi luôn nha các bạn có thấy rõ không ạ? Nó là hai cái đường đôi. Và khi mà đi tới đây thì nó xuất hiện như vậy. Đây. Cộng với lại gò thủy tinh và gò Thái Dương. Đây. Thì mình cũng nói thêm á là đường thủy tinh như vậy kết hợp với ngón út như vậy sẽ cho thấy bạn là một người rất là tin người và rất là tin bạn bè. Tuy nhiên, cái dấu hiệu ở đây sẽ cho thấy bạn là một người có khả năng thuyết phục người khác bằng lời ăn tiếng nói. Và những công việc sắp tới đây của bạn á sẽ rất là thuận lợi, mặc dù nó có một cái sự chuyển biến gọi là ở vùng trũng trong cái công ăn việc làm, trong cái việc kinh doanh, từ thời điểm từ 25 cho đến năm 30 cho đến năm 30 tuổi đó. Đây là cái đoạn mà bạn sẽ gặp một cái vùng trũng này. Thì cái việc kinh doanh của bạn và việc làm ăn nè, việc kinh doanh nè, nó sẽ ảnh hưởng. Từ đó bạn sẽ thay đổi về cái thái độ sống và cái công ăn việc làm. Từ độ tuổi 30 trở đi thì bạn sẽ có những cái chiều hướng tích cực
trong cái việc đầu cơ rồi làm ăn, từ đó tiền sẽ đến với bạn thôi ha. Như vậy, mặc dù ngón út của bạn á nó ngắn so với tiêu chuẩn, tuy nhiên nhờ vào cái đường thủy tinh này, nó là một cái đường đôi, và khi mà đến gò thủy tinh thì nó cũng không có bị cắt phá, cộng với gò thủy tinh có chiều hướng nổi trội như vậy thì chứng tỏ tài lộc sẽ đến với bạn, và bạn sẽ dùng lời ăn tiếng nói để thuyết phục những người bạn của bạn. Từ cho dù họ có những cái suy nghĩ lan man đi nữa thì họ cũng sẽ bị bạn thuyết phục, và những cái điều may mắn sẽ đến với cả hai. Vì vậy, bây giờ mình sẽ quay trở lại đường định mệnh cộng với đường trí đạo, sẽ cho thấy bạn sẽ gặt hái được những thành quả như thế nào bạn ha. Thì như lúc nãy mình có nói á, đường định mệnh của bạn á là nó bị thay đổi 4 lần như vậy, thì điều này chứng tỏ là bạn là một người kiếm tiền từ rất là sớm nhưng có thất bại ở thời điểm năm 25 cho đến 30 tuổi. Sau đó bạn lại có những cái thay đổi tích cực và sự nghiệp nó tiến thẳng, nó tiến thẳng lên đây, nó tiến thẳng lên đường tâm đạo. Và đến độ tuổi khoảng chừng 50 á, thì bạn bắt đầu có sự tới độ tuổi 45 cho đến 60 thì bạn có những cái thay đổi trong cái công ăn việc làm. Từ đó, mặc dù có sự thất bại nhưng bạn đã tạo ra được một cái cơ sở rất là đồ sộ. Đây là cái cơ sở này, cơ sở đồ sộ nha, rất là đồ sộ luôn nha. Đây nè, 1 2 3, và đây nữa nè, 4 5, mình đi tới đây. Đây là những cái dấu hiệu mà cho thấy là bạn sẽ có và tạo dựng được những cái cơ sở sản xuất riêng của mình, hoặc là một cái cơ sở kinh doanh riêng của bạn ha. Thì rất là lớn luôn đó. Có thể đây là bất động sản nữa cũng không chừng. Rồi, tuy nhiên có một cái dấu hiệu xấu, rất là xấu là ở hậu vận á. Ở hậu vận chỗ này đây là nó xuất hiện cái đường màu đen này. Thì ý nghĩa của đường màu đen này nó chính là khi mà tới độ tuổi khoảng chừng 50 thì bạn không còn khả năng có thể đạt được những cái lợi ích và những cái lợi lộc lớn nữa, mà bạn phải chấp nhận và dừng lại tại đây và tận hưởng những gì đã có được trong quá khứ. Nếu như bạn làm ăn thêm nữa thì cũng vô nghĩa mà thôi bạn ha, nhất là tầm ở độ tuổi 50 đó. Rồi, thì đây là nói về đường Thái Dương. Đây là những cái đường Thái Dương. Rồi đường trí đạo thì sao? Trên đường trí đạo mình sẽ vẽ lại. Trên đường trí đạo của mình nó xuất hiện những dấu hiệu như thế này. Đây, đường trí đạo rất dài. Đường trí đạo rất dài. Bạn là một người rất là thẳng tính nha, rất là thẳng thắn, cộng với lại gò một tinh khá cao nè. Ngón trỏ thì đạt tiêu chuẩn nè, và ngón giữa thẳng, tròn, dài, và ngón danh cũng là ngón rất là dài và thẳng tắp. Tuy nhiên ngón danh thì có phần ngắn nha. Rồi, thì điều này cũng cho thấy là khi mà ngón danh mình ngắn á, thì cho thấy mình không phải là nhân tài của
những cái môn nghệ thuật. Tuy nhiên đó không phải là vấn đề. Còn ngón giữa của mình rất dài và thẳng. Điều này sẽ cho thấy kết hợp với lại gò hỏa tinh dương kết hợp với ngón giữa sẽ cho thấy bạn là một người rất là trọng danh dự, hứa là làm kết hợp với đường chỉ đạo như vậy. Nhờ đó mà nói chung là đặc điểm thứ nhất. Đặc điểm thứ hai, đặc điểm thứ ba và đặc điểm thứ tư thì 1, 2, 3, 4 đặc điểm này sẽ cho thấy bạn là một người sẽ thành công trong công việc và rất là nhiều may mắn sẽ đến với bạn. Khi mà số 2 này nổi trội sẽ cho thấy bạn là một người rất là có hoài bão trong cuộc sống. Nhiều khi cái mục tiêu của bạn đặt ra còn nhiều hơn cả khả năng mà bạn làm được ha. Cộng với lại số 4 này thì cho thấy bạn là một người có khả năng chỉ đạo và người khác có thể rất là phục tùng. Kết quả là trên đường chỉ đạo này sẽ xuất hiện những cái hình ảnh, những cái dấu hiệu như thế này. Thứ nhất, nó là cái đoạn tam giác như vậy. Đây. Thứ hai, nó là một đường tam giác đôi như vậy. Đó. Rồi. Thì vị trí này, tam giác này nó thực sự nó không phải là tam giác mà nó chỉ là nếu như ngay tại đây mà hai đường chỉ này nối lại với nhau tạo thành một cái tam giác, một cái đường thẳng, thì khi đó đây vào thời điểm này, tức là ngoài đôi mươi thì bạn sẽ có một cái tài sản cực kỳ lớn, rất là lớn. Tuy nhiên nó lại là một đường thẳng nhưng kết nối bởi hai đường và nó có đứt khúc như thế này, thì coi như đây chỉ là những cái đường, những dấu hiệu cho thấy sự nghiệp của bạn có phần tiến triển tốt đẹp mà thôi. Cho đến thời điểm năm ngoài 40 tuổi thì bạn mới có được một cái tài sản khá là lớn như lúc nãy mình đã nói. Tuy nhiên những cái tài sản này nó không bù lại được so với những gì bạn đã mất đi trước đó bạn ha. Đó. Thì cái số 1 này nè, cái tài sản số 1 này nè, nó gần như là một cái điều kiện để mà bạn có thể tạo dựng được cái cơ ngơi ở đây. Như mình đã nói lúc trước, cái cơ ngơi này nè, như mình đã nói ở trước ha. Đó, như mình đã nói ở trên bạn ha. Đó, cơ ngơi của bạn. Ok. Rồi. Sau khi mà phân tích những cái vấn đề trên thì có một điều mình nhận ra rằng trên đường tâm đạo của bạn nó có một cái viên đảo vào thời điểm tầm 20 cho đến 25 tuổi. Nó rất là trùng hợp với lại cái sự việc mà liên quan đến công ăn việc làm tới đường định mệnh. Thì
Sắp tới đây mình sẽ vẽ một cái dấu hiệu cho thấy ở độ tuổi 20 đến 25 bạn sẽ gặp phải một cú sốc trong cái chuyện tình cảm. Để từ đó bạn hoàn toàn đặt tâm trí vào công ăn việc làm, vào chuyện làm ăn và vào sự nghiệp của mình. Do đó, trên đường tình cảm của bạn mình sẽ không bàn tới nữa. Nhưng mà mình chỉ nói một điều là về tình duyên thì bạn là một người con gái khá là chung thủy bạn ha. Rồi, nhưng đây là bữa nay là 29 Tết thì mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang trong tình trạng báo động về dịch Covid thì mình cũng sẽ ở nhà và cố gắng ở nhà nhiều nhất có thể. Do đó, mong rằng những bạn xem được clip này cũng có cùng suy nghĩ với mình. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc. Mình xin chúc mọi người có một dịp Tết thật là đầm ấm bên người thân và đặc biệt có đủ sức khỏe, có đủ vận may để có thể thực hiện tốt những cái mục tiêu của mình trong dịp Tết nha. Mình xin chào và hẹn gặp lại ở một dịp không xa.